Rồi giờ mình đi coi cảnh thu hoạch lúa ở miền Tây mình các bạn. Giờ mấy anh đang vác lúa là bỏ lên xe kéo nè. Rồi bên đây còn mấy mừ chạy xong rồi. Rồi chào các bạn nha, giờ mình qua mình coi cây 105 các bạn. Kubota. Đó. Hàm tới 3 mét luôn. Hàm 3 mét luôn các bạn. Ghê không? Trời ơi, cái hàm nó đi một lần một cái các bạn. Đúng luôn. Đó, hai cây đang chạy chung một miếng đất luôn bạn. Cây 70, cây 105X các bạn. Mấy 105 xả dạt một cái hết hồn luôn các bạn. Quá trời. Ghê hồn.
bạn.